Today's story is about a 63-year-old vegetable vendor in Taiwan who spends no more than a few dollars a day on herself, but has quietly donated over $350,000 to her hometown. Here are some vocabulary words to help you understand this story. Dì Trang làm công việc bán rau ở chợ. Năm nay dì ấy đã 63 tuổi. Nhưng mà dì vẫn làm việc rất là chăm chỉ. Dì ấy làm việc 18 tiếng một ngày, 6 ngày một tuần. Dì Trang lớn lên trong một gia đình nghèo. Cả mẹ và em trai của dì đều đã qua đời. Bởi vì gia đình không có đủ tiền chữa bệnh. Cho nên sau này dì ấy quyết tâm sẽ giúp người nghèo. Dì Trang kiếm tiền bằng việc bán rau. Nhưng mà dì ấy không có tiêu gì nhiều. Dì ăn những bữa cơm đơn giản. Dì cũng không mua đồ mắc tiền. Cho dù kiếm được bao nhiêu tiền, mỗi ngày dì ấy chỉ tiêu khoảng 3 đô. Số tiền còn lại dì cho người nghèo. Dì ấy đã làm như vậy trong 20 năm. Dì Trang đã quyên góp cho các trại trẻ mồ côi. Dì ấy còn giúp xây thư viện và bệnh viện. Dì ấy đã quyên góp bao nhiêu? Dì đã quyên góp 350.000 đô Mỹ. Câu chuyện của dì Trang trở nên nổi tiếng. Dì còn nhận được nhiều giải thưởng. Nhưng mà dì ấy không thích sự nổi tiếng. Dì nói tất cả mọi người đều có thể làm được, không chỉ riêng tôi. Mặc dù công việc ở chợ rất là vất vả, dì Trang vẫn không có ý định nghỉ hưu. Dì ấy hy vọng có thể làm việc mãi mãi và tiếp tục giúp đỡ người nghèo.